Chào mừng Nị đã quay trở lại với series âm nhạc trên màn bạc. Giờ mình cùng coi 3 trích đoạn phim sau nha. Cố gắng lắng nghe cái đoạn nhạc sử dụng trong phim nha Nị. Kill him. Ba trích đoạn vừa rồi lần lượt là từ phim Vua Sư Tử, Star Wars và phim kinh dị The Shining. Tuy ba phim khác nhau nhưng đều có cùng một điểm chung, đó là liên quan đến cái chết và có cùng một cái giai điệu này. Vậy thì giai điệu chết chóc này từ đâu mà ra? Hôm nay mình cùng tìm hiểu nha. 4 nốt nhạc Fa Mi Fa Re này đã xuất hiện cách đây 800 năm trong một khúc nhạc Gregorian có tên là Dies Irae. Và khúc Dies Irae này được các thầy tu sáng tác để vang lên trong một dịp duy nhất thôi, đó là tang lễ. Dies Irae, Dies Illa, Salve Seclorum in Familia. Dies Irae nghĩa đen nghĩa là ngày phẫn nộ. Nhưng một nghĩa khác mình có thể hiểu ở đây là ngày phán xét. Thì vào ngày này Thiên Chúa sẽ phán xét tội lỗi của loài người và quyết định là người nào lên thiên đàng, người nào phải xuống địa ngục. Bắt đầu từ những tu viện, cái khúc Dies Irae này dần trở nên phổ biến với công chúng và được những nhà soạn nhạc cổ điển biến tấu lại để đưa vào sáng tác của mình. Ví dụ như Mozart, Verdi. Hay là Hector Berlioz trong chương cuối của khúc Symphony Fantastic mà cô đã giới thiệu trước đây cho Nị. Về sau, 4 nốt nhạc này được đưa lên màn bạc để diễn tả những phân đoạn gắn liền với cái chết hoặc những cảm giác hoang mang, hoảng sợ, bắt đầu từ bộ phim câm Metropolis. Cho đến bây giờ, số lượng những bộ phim sử dụng 4 nốt nhạc này vẫn tăng lên đều đặn. Nhưng mà câu hỏi đặt ra là vì sao không là 4 nốt khác, mà là 4 nốt này? Yếu tố đầu tiên có thể lý giải là do 4 nốt này được sáng tác theo giọng thứ, mà như mình đã học, giọng trưởng thường mang lại cảm giác vui tươi, còn giọng thứ nghe sẽ buồn hơn. Yếu tố thứ hai là về cái khoảng cách cao độ. Thì trong một cái quãng tán đàn piano thì khoảng cách giữa phím trắng và phím đen là nửa cung. Do đó khoảng cách giữa hai phím trắng sẽ là một cung. Tuy nhiên như Nị thấy đây nè, có hai phím trắng cách nhau nửa cung thay vì một cung. Đó là mi fa và si do. Đó là lý do vì sao ở giữa nó không có phím đen. Thì tai người một cách tự nhiên luôn tiếp nhận âm thanh cách nhau một cung dễ hơn nửa cung. Ví dụ như đoạn nhạc sau đây cách nhau một cung. Còn đây là một đoạn khác cách nhau nửa cung. Rõ ràng mình có thể nghe thấy là cái đoạn cách nhau một cung nó dễ nghe hơn. Còn cái đoạn nhạc cách nhau nửa cung nó khiến mình cảm thấy bồn chồn hơn. Thì ở cái khúc Dies Irae này nốt fa và nốt mi cách nhau nửa cung nè. Rồi từ mi lại quay về lại fa, lại thêm một cái nửa cung nữa, rồi mới đi xuống dưới re. Điều này cũng tạo nên yếu tố thứ ba, đó là hướng đi của giai điệu. Ở đây giai điệu có hướng đi xuống nè, fa mi xong rồi fa re đi xuống một lần nữa. Thì như mình học ở bài trước giai điệu đi xuống nó sẽ mang lại cảm giác trầm lắng hơn đi lên. Rồi gộp cả ba cái yếu tố này lại, giọng thứ nè, khoảng cách nửa cung và
hướng giai điệu đi xuống. Mình có được 4 nốt nhạc biểu tượng cho cái chết cách đây 800 năm và vẫn được sử dụng cho tới bây giờ trong điện ảnh. Ví dụ như trong Chúa tể những chiếc nhẫn. Frozen. It's a Wonderful Life. Ngoài ra, một số nhạc sĩ cũng sẽ có những biến tấu so với ban đầu để cái đoạn nhạc này nó khó nhận ra hơn. Ví dụ như trong phim The Nightmare Before Christmas. This time. Making Christmas. Hoặc cái đoạn nhạc sau trong phim kinh dị The Exorcist. Hoặc gần đây nhất là trong Squid Game. Rồi để kết thúc bài hôm nay, cô sẽ giới thiệu cho Nị một trường hợp thú vị là bộ phim Ở nhà một mình. Thì trong cái phim này nè, mỗi lần cậu bé Kevin hoảng sợ khi gặp ông lão hàng xóm thì cái bản nhạc này lại vang lên, vì lúc đó cậu nghĩ ông lão là người xấu. Nhưng sau khi cả hai gặp nhau trong nhà thờ và biết được ông lão là người tốt, thì đoạn nhạc Dies Irae này thay đổi thành bản Carol of the Bells, một bản nhạc phổ biến trong dịp Giáng sinh với các nốt nhạc y hệt với bản Dies Irae, chỉ khác ở nhịp điệu và tempo thôi. Thú vị hay Nị, từ một giai điệu chết chóc, chỉ với một vài sự thay đổi, mình lại có được một bản nhạc Giáng sinh. Từ cái chết đến sự sống, chỉ cách nhau vài nét gạch mà thôi. Hark how the bells, sweet silver bells, all seem to say throw cares away. Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, that is their song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they bound, praising the Son, Lord in the dead, telling their tale. Glory, glory in excelsis Deo. Glory, oh glory, hark how the bells all seem to say, Christmas is here, bringing good cheer to young and old, meek and the bold. Ding dong, that is the song, with joyful ring, all caroling. One seems to hear words of good cheer from everywhere, filling the air. Oh, how they come, praising the Son, Lord in the dead, telling their tale. Hearing while people sing songs of good cheer, Christmas is here. Hearing while people sing songs of good cheer, Christmas is here. Glory in excelsis Deo.
Love